Sáng hôm nay thì mình sẽ có một cái trải nghiệm mình nghĩ rất là vui và thú vị. Đó là Huế City Tour by Vespa, được Vespa Safari hỗ trợ cho mình. Không chưa? Go! Cung đường này là những cung đường đẹp mà chỉ có thổ địa mới biết nha. Thổ địa mà biết được. Quý vị và các bạn thân mến, sáng hôm nay thì mình sẽ có một cái trải nghiệm rất là mình nghĩ rất là vui và thú vị. Đó là Huế City Tour by Vespa. Và cái chương trình này thì rất là may mắn được Vespa Safari hỗ trợ cho mình. Đây là các anh em bên Vespa Safari, quý lắm đó nha. Cái này là coi như anh em hỗ trợ mình 3 chiếc xe này, xe cổ nó quý lắm. Bây giờ trong đoàn mình thì thật ra cũng có hai anh em biết chạy thôi, là mình với lại bạn Dano. Mà giờ chưa biết sao, lâu quá không có chạy. Cái này mình chạy từ cách đây khoảng 10 mấy, 20 năm về trước á. Thật sự luôn, hồi xưa anh có chiếc Sprint nó chạy. Sprint chạy coi như là xong mỗi lần mà bể bánh xe, còn nhớ luôn, mỗi lần bể bánh xe là coi như khóc luôn. Nó nặng lắm, không có đẩy được. Xong rồi phải khiêng lên xích lô. Mà nội cái đoạn mà khiêng lên xích lô không thôi là cũng xỉu luôn á. Không, nhưng mà nếu mà dạo phố bằng Vespa thì hơi bị thú vị nha. Đó, hôm nay tôi phải chuẩn bị nguyên bộ đồ, như nguyên cái set này cho nó hợp thiệt hợp. Ngồi xem màu đỏ thì cũng hợp, màu xanh cũng hợp luôn, màu vàng hơi sai trái chút xíu. Hả? Đó, màu trắng hả? Sprint đây. Đây, Vespa Sprint. Được không? Màu xanh hả? Cái này nó rốn quá tụi quá. Ở đây Vespa Super. Xe nào cũng đẹp hết trơn á. Đây đầu tiên là mình nghĩ chắc là đây là cái cần đạp nè, đạp máy nè. Chắc phải ôn lại quá, em chỉ anh lại. Rồi. Xin lỗi, em tên gì? Em là Tú. Anh Tú rồi. Rồi anh Tú đại diện bên Vespa Safari ha, tại Huế sẽ giúp mình. Đầu tiên là phải khởi động. Rồi. Xe này thì là 2 thì. Nên là thường khởi động thì mình để lâu rồi mình không có đạp. Thì đầu tiên khởi động mình phải có cái động tác nhiều cái động tác để làm cho nóng máy. Khi mình đạp mới dễ. Rồi. Thì trong đó động tác mình dễ nhất là mình đầu tiên mình nghiêng xe qua. Cho xăng nó đổ qua đúng không? Dầu nó chạy qua. Để nó chạy xuống dễ đạp hơn. Hai nữa là mình kéo cái e này. Kéo e này một chút là để mở ra, đóng gió lại. Xăng là xuống nhiều. Đạp cho nó dễ. Nhưng cái bình xăng nằm bên đây hả? Bình xăng nằm bên này. Đó như bình xăng con nằm bên này. Bình xăng con nằm bên đây. Nằm bên này. Cái máy nào nằm như này, buông đổ nó nằm ở đây. Rồi. Thì đó, sau khi mà mình nghiêng đâu khoảng tầm 5 đến 10 giây. Nghiêng rồi là không cần kéo e nữa. Dạ, nghiêng thì không kéo e nữa. Kéo e thì không cần nghiêng xe. Kéo e là không nghiêng, mà nghiêng gọi kéo. Rồi Dano nắm chưa? Dano đâu rồi? Đó, vô đây đứng nè, nhớ. Rồi. Đạp. Coi kiểm tra số ha. Dạ. Số là số 0. Nếu mà trường hợp mà mình để con số mà mình đạp thì trường hợp mình đi một mình thì không sao. Nhưng mà mình đạp thì nó con số thì nó sẽ dùng số, nó đẩy xe về từ trước thì té. Hai nữa nếu mà trường hợp có thắt trên này rồi á, mà mình đạp cái người ta lệch xe ngay. Rồi. Tại xe. Cái này số 0 hả? Không đây rồi. Sao mình biết là số 0? Nó vẫn nằm số 2 mà. Dạ không, tại vì cái số này lâu đời quá. Lâu quá. Cho nên nó tụt hả? Rồi, ok.
Ôi xe ngon quá người ta, đạp cái nổ ngay ta. Rồi vô tắt xe tắt là. Tắt đây, công tắc bên này. Đó. À, công tắc ở đâu ta? Công tắc bên này. À, cứ bấm vô nó tắt hả? Rồi, công tắc bên này. Rồi xong cái này. Thì thường là xe Vespa thì mình phải để cái thể mà nó rất là cái thế này phải đứng nghiêng lại mà đạp mới có thế. Là không được nghiêng kéo đạp. Đúng rồi. Đạp vậy là nhưng không đạp. Đúng rồi, đúng rồi. Cái kỹ thuật đạp vậy là Nó không mạnh nữa. Không mạnh, phải sò cái đầu chân này vào trong này. Dạ. Rồi. Rồi. Cái gì chứ đạp máy là nghề của mình. À, quên đạp máy nhưng mà đạp máy. Rồi nói luôn chạy thì luôn hay sao anh? Thôi đợi cho anh thử đi nha, đạp máy trước nè. Rồi, cái gì cũng phải tập hết. Không, anh cho nhắc này. Dạ. Cái thể đạp xe này là anh phải đứng quay mặt lui. Dạ đúng rồi. Một tay để đây. Đây. Giống như tạo dáng mà. Dạ tạo dáng. Phong cách nữa. Đó, vậy đó. Rồi. Hai cái này chỉ là tựa thôi. Dạ vâng. Rồi. Nhẹ nhàng. Dạ rồi, ok, đẹp. Dạ. Vậy phải không anh? Đó, vậy đó. Nhớ quay cái mông mình kỹ nha. Rồi ổn rồi. Đạp máy đã thành công, máy đã nổ. Đạp máy. Người Nam Bộ tao nói chữ máy với máy như nhau. Trời ơi. Cái này hay nó nghĩ bậy nè. Mặt mày xinh đẹp sáng sủa mà hay cứ nói như vậy. Thì nói đập máy. Dạ. Mà Sài Gòn nói đập máy. Đập máy, dạ. Dạ. Không phải nghe anh xuyên tạc nghe. Anh xuyên tạc. Ý dai và ý nghĩa khác nhau. Rồi bây giờ sao ta? Rồi tiếp tục. Sau cái nổ thì mình vào số. Vào số không? Rồi hiểu. Đây này còn 5 số. Rồi. Cái số 1 là 5. Rồi. Còn số Bó bài ra. Bây giờ không ra. Không tới đó. Thường xe này đi lúc nào chậm hai bên. Chân đợi này nè, hai bên. Bên. Rồi. Thí dụ em đẩy xuống. Rồi, ok. Rồi. Một trước. Rồi. Rồi về mó sau. Rồi. Đây này. Một ha. Rồi. Một phần lên là một. Không thì thường là mình trôi qua 2, 3, 4. À, cứ phải đi 4 số vậy đó luôn. Dạ, 4 số, số 4 là đi bình thường. Hiểu thì mình nuôi số 3. Rồi. Rồi anh thử luôn. Cái bàn hướng dẫn số này. Số 1 là anh kéo số 1 cho nó ngang cái chấm đỏ này. Vâng. Mà số 4 là anh kéo cái số 4 này lên ngang cái chấm đỏ này. Dạ rồi. Đó. Ok rồi. Cái bàn hướng dẫn số đấy. Rồi để em thử nha, khỏi cần nha. Rồi. Thử luôn nha, chạy luôn á. Thử luôn, chạy luôn. Một phát ăn ngay luôn. Cầm. Có con từ từ phải thôi. Đấy, số 1. Dạ không. À, đánh rồi. Không quen thì có thể tắt. Cái gì đâu trời ơi. Bye bye. Ok. Yeah. Lên mò đi anh. Dạ rồi. Rồi. Mò chạy xe là anh nhớ là phấn chân nè. Dạ, này tăng chân á. Nào, D3 là anh thủ thể cái chân phanh này, cái Dạ. chân này lên trên chỗ chân phanh. Này số 0 chưa ta? Số 0 rồi đó, hạ ra quấy. Hạ ra. Ra đó. Hạ từ từ. Rồi, 0 rồi đó, rồi. Rồi, quá đẹp. Đúng số 0 thì nó không có bị tắt máy, còn không là nó còn số là mình mà nhả em ra là tắt máy liền, nó vọt, nó giật xe liền. Rồi Dano, không chưa? Go. Đi qua cầu Tràng Tiền nha. Đi đường nào ta? Đi đường này. Ok rồi. Đường tiền đi anh ha. Đi thẳng vào cầu này. Con đường tiền qua chợ Đông Ba ha. Quay một cái cảnh quay 3 rồi. Số 4. Đây quý vị các bạn nữa quá.
Ồ đây là gì? Mình Dạ, đang đây đi là qua trường Quốc học Huế. Dạ, trường Quốc học. Bên này là bia tưởng Trường niệm- Quốc học Huế. Dạ. Hai ngôi trường cổ nhất Huế, trường Quốc học và trường Hai Nhớ Bà sợ Trưng. kìa, sợ trường Quốc học Huế kìa. Dạ. Rồi và chúng ta đang chuẩn bị tới trường Trưng Trắc phía trước mặt kìa. Dạ, trước năm 75 là trường Quốc học là dành cho nam này, còn trường Trưng Trắc là dành cho nữ. Hai trường. Trường Trưng Trắc bây giờ đổi tên là trường Dạ, Hai Bà bây giờ là Trưng Hai hả? Bà Trưng, trường đấy là À. trường Trưng Trắc. Dạ. Đây là ủy ban tỉnh hả? Dạ, cái này là ủy ban tỉnh. Đây phía bên tay phải là ủy ban tỉnh kìa, các đồng chí ơi. Đẹp quá ủy ban tỉnh chứ. Dạ, kiến trúc cũng Cái tòa nhà này chắc cũng cổ lắm ha, Dạ. lâu năm ha. xây mới xây cũng lâu rồi nhưng mà kiến trúc là kiến trúc kiểu thuộc địa. Dạ. Này là bệnh viện Trung ương Huế. Rồi phía bên tay phải mình là bệnh viện Trung ương Huế. Bệnh viện Trung ương Huế cũng được xây từ thời Pháp đó. Là bệnh viện này là như anh Tú chia sẻ là đây cũng xây từ thời Pháp nhé. Còn Huế nó chỉ có bên bờ Bắc thôi. Dạ. Bên bờ Nam này chỉ có một cái đường này thế này. Ồ, Còn trước không là- có những cái khu bên này. Ồ. Sau năm 75 phát triển rồi bắt đầu mới thành phố nó mới chuyển dần về phía Nam nó rộng mở hơn. Còn bây giờ phía Bắc là nó chỉ nó được quy hoạch rồi, nó không được xây dựng nhiều, không được xây nhà cao tầng. Đó. Vậy là phía bên bờ Bắc là giống như cái khu bảo tồn Dạ, vậy có hả? bên Bắc là những bảo tồn, nghĩa là thành phố cũ, còn bên này là thành phố mới. Ồ. Mình đều quẹo trái nha. Rồi chúng ta cũng bị quẹo trái lên Cầu Trần Tiên á. qua cầu Tràng Tiền nè. Rồi hôm qua đi du thuyền đi thuyền đến sông Hương chỉ thấy cầu Tràng Tiền từ xa. Sáng nay mới được dịp chạy trên cái cầu Tràng Tiền 6 vai 12 nhịp. Em về không kịp, tội nghiệp lắm anh ơi. Cảnh bên kia rất là đẹp kìa. Kìa bên kia đẹp quá kìa. Bên tay trái kìa. Đại nội nó nằm ở giữa. Hai bên đại nội nó có hai cồn, là cồn Hến là bên tay phải. Đó. Cùng hến bên tay phải. Đấy. Một cái cồn Bạch Hồ là nằm bên tay trái, gọi là lòng rồng cầu hộ phục đó. Thế đẹp quá, có sông Hương đẹp quá đẹp ha. Rất, rất sạch. Tú ở nhà ở đâu Tú? Nhà em ở đường Đàn Nam Giao anh. Đàn Nam Giao. Đàn Nam Giao hả? Dạ, Đàn Nam Giao. Đậu phải anh ha. Bên phải hả? Đậu phải bên Rồi. này. Đậu phải là đi qua chợ Đông Ba này. Rồi bây giờ bên phía tay phải mình là chợ Đông Ba đây quý vị các bạn ơi. Đấy. Đi vào chợ không anh? Đi vào chợ không? Nhanh. Chắc lên Đại Nội trước đi hả? Đại Nội trước. Đại Nội đi, Đại Nội. Đại Nội xong rồi chụp chụp mớ hình xong rồi mình đi. Đó, bởi vì nếu mà trường hợp mà mình thích đi chợ cả của chợ Đông Ba thì nó cái cảnh nó nhộn nhịp. Nhưng mà đi xe máy được không? Ra được, đi xe máy được. Ê, đi xe máy ra đi ngang cái chợ cá chợ Đông Ba đi. Quẹo đây lên. Đường rất đông nha. Đường rất đông nha. Đường đông quá nha. Này là Đi thử cái chợ. thử tài tài xế đó. tài xế của mình đó nha. Mình đó nha. Nhìn đen. Thử là mình có bị tắt máy không nha. Dạ. Taren. Bọt côn nha anh. Bọt rác côn, nó không tắt máy. Đuôi số 3 đi. Quẹo trái, quẹo trái, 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 trái. Đuôi số 2, đuôi số nữa anh ơi. Rồi, được rồi. Ép côn là đi từ từ thôi. Ép côn đi từ từ. Ép côn đi từ từ. Ép côn đi từ từ là được. Chưa tắt máy nha. Này gọi là Vespa Challenge. Chạy qua bên này.
Ồ, chợ trái cây nè, bán trái cây, bán đồ, bán quá trời thứ luôn. Ồ, thích quá. Bên đây là rau củ quả, phía bên đây là bán đồ khô. Rau củ quả, bên này bên trái rau củ quả, bên trái này, bên trong là chợ cá đằng sau. Ồ, chợ cá phía sau bên kia, ngay bờ sông luôn. Dạ, ngay bờ sông. Xe này mình biết năm mấy không? Em không Dạ, biết. xe này nó Super này nó ra đời từ giữa năm 60 anh. 60 đến 70 đó. Ồ, sáu Từ mấy, giữa bảy năm mấy. 60 đến 70. Ôi, À, vậy là khoảng 60 năm rồi. dạ đúng rồi. Rồi chạy thẳng đi. Chạy thẳng. Đi vào Đại Nội luôn anh hả? Cao su luôn. Dạ. Rồi đi vòng ha, đi cái vòng cái đường trong phố cổ nhìn cho nó đẹp ha. Đúng rồi, Rồi đi thẳng bên kia. Đi thẳng qua luôn hả? Đi qua phải hả? Đi thẳng, đi thẳng, Đi thẳng nha, đi theo nha. đi theo xe. Anh Tú anh chị nè. Chạy thẳng luôn anh, chạy thẳng. Băng qua đường, băng qua đường. Từ từ. Quẹo đi phải, xe. quẹo phải. Quẹo phải, quẹo phải, quẹo Phải phải. đi. Đi qua đường Phan Đăng Lưu. Đường này là phố xưa, phố cổ hồi xưa đó. Ở đây đường Huỳnh Thúc Kháng. Hồi xưa thành phố Huế nó chỉ có bên bờ Bắc này thôi. Giờ mọi người cứ mua sắm gì cũng phải qua bên này. Chứ bên bờ Nam không có gì hết trơn á. À. Sau này thành phố phát triển mới qua bên kia nó đông đúc hơn. Ở đây là bờ Bắc đúng không? Dạ bên này là bờ Bắc rồi. Đường bên này là đường Bạch Đằng này. Nơi mà có cái quán bún bò mè kéo đó, cũng nổi tiếng mọi người hay biết. Ồ, quán bò mẹ kéo này, ngày mai nhớ đi bán bò mẹ kéo cho bà con. Đấy. Đó, bên tay phải của mình đó. Cái Bên tay bàn bên đó, đây, đó. bên tay phải Cái đây. nhà trong kia. Rồi. Đó, cái nhà đó, đó, nhà cổ này, sau cái du đó. Rồi, Đó, bằng bún. Ồ, Bò mè quán, kéo. quán đó là cũng 70 năm đúng không? Sông này, sông Bạch Đằng, dạ. Một nhẫn của sông Hương. Sông Bạch Đằng, sông Bạch Đằng. Anh đi đường này là anh đi đấy mà cái nhà này nó kiến trúc của Mỹ cái kiểu 675 đó. À. Xây thời Mỹ đó. Kiểu nhà này nó xây lâu rồi. Phải là nhà mới. Bây giờ khu này buôn bán rất là tấp nập hồi xưa. Thì cái nhà này là theo cái thời của Mỹ đó, đúng rồi, đúng rồi. Đó. Cái cảnh phim vừa rồi, phim gì đó, mắt biết cái cũng quay ở đoạn này mà. À, ở đây là cái đoạn quay mắt biết đó Đúng hả? rồi, quay cảnh Ồ. mà quảng bá rồi đó. À. Đó mà anh nhìn thấy cái nhà này là nó kiến trúc lâu rồi. Đây đó, hay. Ồ, đây là bối cảnh của phim mắt biết đó nha quý vị Dạ, các một bạn. trong những cái bối cảnh của phim mắt biết. Phố này là phố Huỳnh Thúc Kháng hả? Dạ, phim mắt cả. Đây thẳng kia. Rồi ở kia là bắt đầu mình quẹo trái. Kia quẹo trái. Chuẩn bị quẹo trái nha. Quẹo trái. Chuẩn bị quẹo trái có dừng xe. Quẹo trái, quẹo trái, quẹo trái. Rồi chúng ta đang đi vào đường Mai Thúc Loan. Cái cổng Đông Thành đầu kia mình đi qua là Cổng gì? Đông Thành. cổng nó còn gọi là cổng Đông Ba, người dân Cổng ta gọi Đông là Ba, cổng Đông Ba. Đông Ba. Ồ, phía trước là có cổng Đông Ba rất đẹp Đông Ba, nha. nó gắn liền với phố Đông Ba thì cái phố này gọi là phố Đông Ba. À. Nên thế này em chỉ cho anh cái nhà gọi là ông bà đó của liệt sĩ Đặng Phi Trâm á. À, ông bà của lực lượng Thị Trâm. Dạ. Liệt sĩ Đặng Trâm là người Huế mà, gốc Huế. Ồ.
giờ nó trở thành cái nhà thờ rồi. Nhà Đây thờ. có một cái bảo tàng đồ sứ này, bảo tàng tư nhân. Ồ, bảo tàng đồ sứ đấy. Ở đây Đồ hả? sứ ở bên bên phải. Bảo tàng đồ sứ ký Dạ, kiểu. đồ sứ ký kỷ. Đây, cái màu vàng cổ màu vàng vàng này là nhà của bác sĩ Đặng Tư Trâm 120 này. Đó. Ồ, nhà. Đó, nhà. Ồ, nhà đẹp vậy. Dạ, đẹp chứ nhà chưa mà. Ở đây là nhà của cụ Hồ này. Ồ, nhà nào? Cụ Hồ xưa vào đây học á. Cụ Hồ hả? Ở Đây, đó, đây bên nhà phải. cụ Hồ. Ồ. Nằm đây bên tay phải này nè. Dừng lại chút đi, đấy, nhà đây là di tích nhà lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh nè bà con. Sống Ồ. giai đoạn 95, 91. Em con nha, tắt máy á. Bọt sáng con nè. Nhà giờ được trưng bày làm cho khách tham quan luôn. Ồ. Dạ. Cũng là nhà cổ luôn hả? Dạ, Quá. nhà cổ hồi xưa ông ở từ nơi thời đây- này là nhà cổ hết. Nơi đây là ông Nguyễn Sinh Sắc và bà Dạ. Hoàng Thị Loan cùng hai con là Nguyễn Sinh Kim và Nguyễn Sinh Cung là Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sống vào giai đoạn năm 1895 đến năm 1901 Dạ. là 6 năm. Bây giờ hiện tại nó vẫn còn một cái nhà di tích ở Chợ Mái nữa cơ. Cũng có nhà của cụ Là Hồ nhà luôn. của Hồ này luôn. Ồ, Sau này trước cái giai đoạn này là ông về ông ở đó, sau giai đoạn này là về ở đó. nhà đẹp quá. Rồi thôi tiếp tục. Đi hành quân. Còn cái mùa mưa là mưa tầm mưa tả luôn đúng không? Bữa nay hết mưa tầm mưa tả rồi anh. Ủa Bữa nay vậy không còn mưa tầm nữa. Mưa đâu khoảng tầm một tháng thôi, trong vòng 1 tháng là hết. Ồ. Nhưng mà nó cũng không còn kéo dài như hồi xưa nữa. Giờ nó mưa như kiểu cũng như Sài Gòn mùa mưa. Dano đã tắt máy một lần. Bọn sạc vốn là nó không tắt máy. Cứ hãy mà tắt máy một lần là phạt 100.000 vậy thôi à. Hồ Tịnh Tâm đúng không? Dạ, đi sau Tịnh Tâm. Vì nghe Nhân Tú nói cái hồ này đẹp quá mà sợ mình không có thời gian. Không có thời gian cũng phải tranh thủ đi chứ. Quá đã. Ôi vô được cái đường này mát quá. Dạ. Đường đi thẳng đi Hồ Tịnh Tâm. Đường rất đẹp. Đường đi bao mình sẽ đi một vòng quanh cái sông Ngự Hà ha. Sông Rồi Ngự mình Hà. Đó đó rồi mình đi vào Đại Nội. Đây là đường Đinh Tiên Hoàng nha, là đường vào Hồ Tịnh Tâm nha quý vị các bạn. Nếu mọi người sau này mà có đi một cái city tour thì những cái con đường này, cung đường này là những cung đường đẹp mà chỉ có thổ địa mới biết nha. Thổ địa mà biết được. Chính xác đúng không? Dạ, chính xác. Chứ còn không bình thường sao biết Biết thổ được. địa là không biết được đâu. Rồi giờ mẹ lần tỷ ra đây em chẳng nhớ đi những cái con đường mà gọi là ngóc cách nó nhìn nó mê, nó chụp hình rồi vậy đó. Thích lắm. Trí Quang, Dạ. Trí Quang coi video này nhớ share nha Trí Quang. Đi thẳng đi anh. Dạ. Dạ, chắc rồi. Đường này mát quá, chắc là gần hồ nó mát ghê. Rồi đấy. Đi song song đi. Đi song song cho đẹp. Đẹp Dạ. lên. Đường trong này nhỏ nhưng mà rất là xinh xinh. Dạ. Cái chia thương. Đó, bên tay trái của mình là chuẩn bị là Hồ Tịnh Tâm nha. Bên tay trái nhưng mà Hồ Tịnh Tâm rẽ phải, rẽ trái hả? Có rẽ không? Dạ, chắc Hay là tay rẽ trái thẳng đâu luôn? mình đi ngang thôi anh. À, đi ngang nào. Đi ngang để nhìn thôi. Bên tay trái có cái hồ. Đó chính là Hồ Tịnh Tâm đấy. Cục sen Tịnh Tâm cũng rất nổi tiếng. Và có cái đường luôn, tên là đường Tịnh Tâm luôn. Dạ đúng rồi, đường Tịnh Tâm luôn. Rồi bây giờ mình đi Trái. quẹo trái luôn đúng không? Ồ. Đi thẳng tới đây là mình sẽ đi vòng quanh sông Ngự Hà này. Cái hội mình lập được bao nhiêu lâu rồi Tú? Dạ,
cái hội Vespa Safari Dạ, mình là 2016. 2016 hả? Dạ. Bây giờ hội mình có bao nhiêu thành viên? Dạ, đâu khoảng tầm 20 người anh. Ồ, vui hả? Dạ. Đi thẳng luôn nha anh. Rồi chuẩn bị qua cầu kìa. Quá cầu đi thẳng. Đi thẳng, lối số 3, lối số. Bên tay phải của mình là thông ra sông Lương anh. À, sông Ngự Hà. Dạ, sông Ngự Hà. Bên tay phải là thông ra sông Lương. Sông Ngự Hà đó lại đi sông Lương vào. À. Rồi bây giờ đi tiếp. Đây là Đi sông tiếp. sông Ngự Hà đúng không? Dạ. Cái dòng sông này nó xanh, thật xanh nhỏ thôi mà rất là xanh, tại vì hai bên bờ là cây ấy, sorry. Hai bên bờ là các cái bóng cây xanh nó hắt xuống rất là đẹp. Rồi nào, thẳng tiến Đại Nội nào. Để em dần anh đi một vòng luôn thêm đoàn này cho nó đã. Quá đã, Rồi quá vòng đã. lại ha. Rồi. Rồi cứ đi thẳng đoàn này cho em chỉ vòng lại. Đường này là đường Lê Trung Đính, Lê Trung Đình. cặp ngay sát sông Ngự Hà. Dạ. Ở đây mình thấy có những cái nhà rất là đẹp và chắc chắn ở đây chắc là nhà giàu lắm mới ở đây được, đúng không? Dạ đúng rồi, thì ở sáng và sống thì thường là nhà có tiền mới mua được sáng và sống. Nhưng mà gọi cả trong này á, bây giờ cái mua bán được nhưng mà người ta không có cho chia lô được, không cho cắt Ôi, đây có cái nhà cắt đẹp chia. quá trời. Ôi, quán cà phê. Về chạy thẳng đi anh. Đầu này có cà phê rất là đẹp. Lá cọ cà phê, trời ơi, quán đẹp. Đó, cà phê lá cò này đẹp không? Rồi giờ ngồi cái. Đó, cạnh mấy cô đang bắt cá bắt tôm như ngồi cái. Có một chiếc xuồng, mình cảm nhận được cái nhịp sống ở Huế này, và đặc biệt ở cái khu vực Đại Nội nó rất là chậm, và giống như anh Tú vừa chia sẻ với mình vậy đó, thì những cái cư dân ở cái bờ bắc của sông Hương đúng không? Dạ, ở Bắc Thì họ sống là đây là khu dân cư cũ, chính vì vậy cho nên là cái nhịp sống của họ nó cũng rất là truyền thống. Nó không có sôi động, nó không có sốc nhanh như là những cái cư dân ở bên bờ Nam, bởi vì bên bờ Nam là khu mới, khu dân cư mới. Và thật sự thì mình hoàn toàn cảm nhận được cái điều đó khi mà cho dù là chỉ có lướt đi qua thôi, chỉ có lướt đi nhanh thôi, không có dừng lại, không có trò chuyện gì cả, nhưng mà mình cảm nhận được. Lên đây mình vừa phải nha, mình đi một vòng sông nữa ha, rồi mình vòng lại. Những ai thích sống chậm thì nên về bờ Bắc, và những ai thích sống nhanh hơn một chút xíu, hiện đại hơn chút xíu thì về bờ Nam. Có nghĩa là sông Hương nó giống như là trung tâm này ha. Dạ, sông Hương Đúng trung tâm, rất là trung tâm. Hai bên hai cộng đồng có nhịp sống, có cái lối sống cũng khác nhau chút chút đúng không? Dạ, nó khác nhau chút anh. Bên kia nó năng động hơn, con người nó cũng gì đó mới nó còn thoáng hơn. Yeah. Nhưng cái nào nó cũng có cái hay của nó, đúng không? Truyền thống thì cũng có cái hay của truyền thống, và hiện đại thì cũng có cái hay của hiện đại. Và dòng sông Hương nó giống như là một cái cây cầu nối giữa hai cái phong cách sống, giữa truyền thống và hiện đại. Hồi xưa là nhân nguyện á, là người ta cũng chọn sông Hương làm ngăn cách giữa gọi là dương phần và âm phần. Bờ bên này là dương, tức là người sống ở bên này thôi. Rồi hồi xưa bên bờ Nam đâu có người đâu. Đó. Còn âm phần là cái phía bên bờ Nam. Bởi vậy mà người ta chọn hầu như tất cả các cái lăng mộ của vua chúa rồi vợ vua hay nói chung các dòng tộc hay thậm chí là con nó nằm bên bờ Bắc nó nằm về phía tây bắc của thành phố. Nó tách thành phố ra một bên dương bên âm. Hay quá. Bờ Bắc là dương. Dạ. Dương phần, còn bờ Nam là được xem là âm phần như ngày xưa. Và các lăng mộ là nằm về phía tây, như kiểu mặt trời mà lặn về phía tây vậy đó. Hay.
đi thẳng luôn nha. Nhưng mà Tây là Tây Bắc đúng không? Dạ Tây Bắc. Thẳng luôn. Đi thẳng luôn hả? Dạ thẳng luôn. Thẳng luôn, thẳng luôn, thẳng luôn. Hôm qua anh thấy đi cái chỗ mà cái đoạn gần chùa Thiên Mụ á. Ồ, cái đoạn nó đẹp ghê. Nó đẹp hả? Trong đó cũng nhiều nhà vườn lắm đúng không? Dạ, rồi đó. Thì đó, khu vực đó là Kim Long mà. À, Kim Long. Ồ. Dưới cả Quán có mà. Ồ. Quán lại là ở trong khu vực Kim Long hết. Còn việc bao nhiêu nhà trong kia toàn bộ nhà rường, nhà siêu hết. Ồ, được kiếm một cái hả? Kiếm một cái về Huế chơi. Đó thì như anh biết là anh Tuệ không ha? Tuệ mà làm du lịch đó, ông giờ cái salon Sài Gòn ông có Sài Gòn có cái salon Sài Gòn, công ty đường mòn Đông Dương á. Anh mua một cái còn một cái nhà trong kia, giờ biến nó thành một cái khu một cái residence nhỏ, khoảng tầm 10 phòng thôi, mà cực kỳ sang trọng. Cấp một đoạn khách gọi là khách là toàn là những cái CEO đến đây dở về, không á. Anh Tuệ hả? Dạ. Nghe quen quá hả? Về anh bị mù, anh bị là mù cách đây khoảng tầm chục năm rồi, tự nhiên nó bị mù. Trời sinh rồi. Người có tật có tài. Cũng ngay bờ sông luôn. Dạ nó còn ở trước mặt là một cái sông nhỏ nhỏ thôi, như cái canh đào. Là anh này mua một cái khu vực cái chỗ anh quay phim đó, chỗ người thân mũi lên một đoạn trên Hương Hồ đó, xây một cái khu gọi là Huế Spiritual. Một khu mà cứ vậy là khách vào đó là ăn những thực dưỡng và thực hiện những cái thiền hành về như là anh Tuệ hả? Dạ anh Tuệ. Tuệ hay là Ngộ? Dạ Tuệ anh Tuệ. Anh đủ quay luôn cái cổng đằng sau của anh. Phía trước mặt mình là cái cổng sau của Hoàng Thành đó. Cổng sau của Hoàng Thành đó. Dạ. Đẹp quá. Những chiếc giọt sẽ ở đây thôi. Trung phương vì em cầm là Phải tiếp. rồi, quẹo phải tiếp nha. Đường trong này nhỏ thành ra nó một chiều, còn gần như là một chiều nhiều. Coi như là hôm nay là làm một tour. Đi thẳng luôn nha, đi thẳng. Hơn tiếng rồi đó, mà thấy nhanh dễ sợ luôn. Anh thấy nhà trong này nó ít có nhà nào mà qua tầng thứ 3 lắm. Qua tầng thứ 3 nó bị cắt này. Người ta bắt buộc phải Không được cao quá. Thể miếu là nơi thờ các cái vị vua đó. 10 vị vua, 13 vị vua Đường Nguyễn đó. Không được cao quá nhà đó.
Nói chung là chiều cao thì anh xe ngang rồi mấy tay không cần biết, nhưng mà chiều cao nó Chiều cao là không là không quá tầng thứ ba đúng dạ, không? không vượt quá chiều cao của cái Không được cao hơn cái Thế Miếu. Thế Miếu. Là nơi thờ các vị vua. Hơn 12 vị vua hả? Dạ, 13 vị vua mà hiện tại nó chỉ có 10 vị vua được thờ trong đó thôi. À, 3 vị vua kia chưa được thờ, chưa được đưa vào hay là chưa được đưa vào. Lên đây có phải nha. Quẹo phải. Bên phải. Thôi mát quá. Phải đường nào cây, nhiều cây. Bên bờ Bắc này thì cây không. Hôm nay là quốc tự giám, như kiểu là trường đại học của ngày xưa. Dưới kinh thành đấy, dưới trời Triều Nguyễn, quốc tự giám. Rồi chỉ dừng lại được ngang này thôi, không có đi được nữa. Đi thì vào phải thôi. Rồi Đầu chỉ kia dừng lại nó không thôi. cho đồ dừng xe, mình chỉ dừng được đây. Không cần gửi xe đâu. Không gửi xe nha. Rồi dừng đây đi, chào kết đây luôn đi. Thôi quý vị và các bạn thân mến, coi như là hơn 1 tiếng đồng hồ, 1 tiếng 15 phút mà vẫn chưa thấy đã. Thì phải nói là Huế đẹp, quá lãng mạn, quá thơ mộng. Một tiếng, hơn 1 tiếng 15 phút, gần 1 tiếng 30 phút nhưng mà mình vẫn thấy chưa đã. Nhưng mà cuối cùng mình đã hoàn thành một cái tour mà mình nghĩ rằng chỉ có dân địa phương mới biết. Cảm ơn anh Tú cùng với lại Vespa Safari đã coi như hỗ trợ cho Colorman 3 chiếc xe quá đẹp. Quan trọng nhất là có người để hướng dẫn cho mình đi những cái cung đường mà đẹp nhất ở trong nội đô của Huế. Thích thú vô cùng. Và đến Đại Nội rồi, đây bây giờ thì mình phải xuống mình làm một tấm hình check in một cái để nói rằng tôi đã đến đây. Thật ra là cái cổng chính là bên đối diện bên này đúng không? Dạ. Đó. Nhưng mà cái cổng phía sau này là vì mình không được đi bộ và không được chạy xe vào trong kia, cho nên mình chỉ tới dừng ở đây thôi. Giờ mình sang đây mình chụp tấm ảnh rồi xong mình sang cái cổng chính mình chụp tấm ảnh rồi và xin chào tạm biệt quý vị các bạn. Quý vị các bạn thân mến, kết thúc một cái chặng Vespa City Tour lần đầu tiên cho mình một cái trải nghiệm vô cùng thú vị tại Đại Nội Huế, sung sướng vô cùng. Và bây giờ phải tới đây để chụp một tấm ảnh trước kỳ đài, hay chúng ta gọi bằng một cái tên rất là nôm na, trước cái cột cờ trong Đại Nội. Đây là một trong những địa điểm và phải check in. Tất cả những bạn nào yêu thích du lịch là phải check in. Đến Đại Nội phải check in tại trước cái cột cờ này và trước cổng Đại Nội bên kia, đây phía bên tay phải mình, chút xíu mình sẽ sang. Rồi, chụp tấm nào.